Xin chào bà con cô bác đang theo dõi kênh Việt Garden. Như chúng ta cũng biết, chanh là nguyên liệu rất cần thiết trong gian bếp mỗi gia đình. Không chỉ để làm thức ăn, gia vị cho nhiều món ngon, mà chanh còn có tác dụng làm tăng cường sức đề kháng khi mà thời tiết thay đổi. Vì vậy, những người nội trợ rất hay mua chanh dự trữ, mặc dù chanh rất dễ bị khô héo khi để qua từ 1 đến 2 ngày. Trong video hôm trước, tôi đã hướng dẫn bà con cách chúng ta bảo quản chanh bằng màng bọc thực phẩm. Và có rất nhiều cô bác hỏi, vậy nếu không có tủ lạnh thì chúng ta sẽ bảo quản chanh như thế nào? Vậy nên ngày hôm nay, tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn bà con cách chúng ta bảo quản chanh mà không cần dùng đến tủ lạnh, chỉ với một nguyên liệu đó là cát. Chanh thì bà con chúng ta ra chợ cứ ưu tiên chọn những quả có vỏ màu xanh, căng bóng như thế này, sẽ giữ được rất lâu. Trước khi bảo quản, bà con nhớ đem chanh đi rửa sạch và lau khô ráo nhé. Còn về chọn cát thì nếu mà bà con lấy được cát xây dựng nó mịn thì tốt, còn không thì như tôi, lấy cát trồng cây cũng được, không sao. Không ảnh hưởng đến quá trình bảo quản chanh, nên bà con chúng ta cứ yên tâm. Đầu tiên là mình sẽ đổ cát ra cái hộp này. Đổ một lớp mỏng thôi, rồi rải đều cát ra. Bà con cứ đổ cát như thế này nè. Đổ nhẹ nhàng thôi, không cát sẽ bay tứ tung ra bên ngoài. Sau đó thì chúng ta sẽ cắm phần đầu của quả chanh xuống. Đây là phần gần cuống nên rất dễ hỏng và ẩm mốc, nên bà con chúng ta lưu ý phần này nhé. Tiếp theo lại đổ cát lên chanh. Cứ đổ mỏng là được. Làm sao mà che được gần hết quả chanh thì sẽ để được lâu hơn. Cát có tác dụng là sẽ giúp hút nước này, hút ẩm này, giữ cho chanh sẽ được lâu mà không bị hỏng hay là bị đắng gì cả. Bây giờ thì mình sẽ cất hộp chanh này để vào nơi khô ráo, xem kết quả như thế nào bà con nhé. Và sau một tuần thì hộp chanh hiện tại của tôi đây. Nhìn bên ngoài thì có vẻ hơi vàng. Để tôi thử bổ ra cho bà con xem bên trong nhé. Trước khi cắt chanh thì tôi lấy khăn ướt để cho chanh sạch bụi cát đã. Để tôi thử bổ ra cho bà con xem bên trong nhé. Đó, chanh vẫn thơm, tươi và mọng nước. Với cách này thì bà con có để chanh 1 hay là 2 tháng cũng không lo chanh bị hỏng hay đắng đâu nhé. Còn đối với chanh đã sử dụng một nửa thì bà con có thể làm như cách trên để bảo quản cho lần sử dụng sau. Hoặc là bà con chúng ta dùng túi ni lông chân không bọc kín lại, bảo quản trong ngăn mát. Và không nên cho chanh đã cắt nửa vào cùng với chanh nguyên để không làm ảnh hưởng đến độ tươi của chúng nhé. Với cách này, bà con có thể hoàn toàn yên tâm mua chanh với số lượng nhiều và bảo quản trong tủ lạnh để sử dụng dần trong 1 tháng mà không sợ chanh bị khô héo hay là mất nước. Nếu bà con cô bác nào chưa biết thì nhanh tay áp dụng thử xem, vừa hay lại không lãng phí. Cảm ơn bà con đã xem video này. Nếu thấy hay thì hãy nhớ bấm đăng ký kênh của tôi nhé. Tôi sẽ hướng dẫn thật nhiều mẹo hay để tiết kiệm tiền và công sức cho bà con. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả bà con cô bác ở những video sau nhé.